Xin chào tất cả các bạn. Và ngày hôm nay mình sẽ cùng chồng đi siêu thị, một ngày đi siêu thị mua đồ. Hôm nay đi siêu thị E-Mart. Đây là một trong những cái siêu thị khá là nổi tiếng và có một cái hệ thống siêu thị khá là rộng rãi tại Hàn Quốc. Chúng ta hãy cùng đi siêu thị xem là siêu thị ở Hàn Quốc thì siêu thị to sẽ có những cái gì vui và đặc biệt. Hôm nay vợ chồng mình sẽ mua nhiều đồ xem là mua cái gì, có cái gì ngon không nhé. Và chúng ta hãy cùng đi siêu thị nào. Do tuyết mới xuống cho nên là ở đâu cũng có rất là nhiều tuyết các bạn ạ. Đây, ở gần bãi đỗ xe họ gom rất là nhiều tuyết như thế này. Tuyết rất là trắng và rất là lạnh. Siêu thị này thì khá là rộng và đã có 5 tầng đỗ xe các bạn. Ngày hôm nay thì nhà mình phải lên mãi đến tầng trên cùng tại vì ở dưới thì họ đỗ hết rồi. Cuối tuần rất đông khách hàng đến đây. Và xe ở đây đỗ thì phải mất phí. Vì vậy là khi mua xong thì phải cầm hóa đơn và lấy cái vé gọi là cái vé tính tiền gửi xe. Nếu không thì các bạn phải trả tiền thì mới được thông xe ra ngoài. Và bây giờ đây em gặp một cái xe rất là đẹp và ngầu. Không biết đây là xe của nhà ai. Nhìn đã thấy rất là tuyệt vời, có vẻ rất là đắt tiền các bạn ạ. Xe thì em không có hiểu lắm, tuy nhiên là nhìn thấy cũng thấy mê. Ở thành phố nơi em sinh sống thì cái siêu thị E-Mart này là siêu thị có vẻ là to 102. Bây giờ đang đi xuống dưới và ở siêu thị này thì vẫn chưa có thang máy dạng đi một lèo từ tầng 5 xuống tầng 1 mà bây giờ phải đi trượt từng tầng như thế này. Chỉ có thang máy trượt như thế này thôi, khá là bất tiện. Và bây giờ vợ chồng em phải đi mãi xuống dưới tầng 1. Siêu thị lớn cho nên cuối tuần người ta đi rất là đông các bạn ạ. Cũng có rất là nhiều những cái điểm sale hàng bán giá rẻ này, đa số thì tiền nào thì của nấy. Mình thấy nó rẻ thì chất lượng của nó thì cũng không có ok lắm. Và gia đình thì đến cuối tuần cũng hay đến siêu thị mua sắm và đi ăn, rất là vui vẻ. Ở siêu thị này thì cái cơ cấu của nó chắc là cũng giống như mấy cái siêu thị ở Việt Nam như là Aeon hay là Bixi. Cũng có rất là nhiều những cái khu vực chuyên dụng như là khu mỹ phẩm, khu bán đồ ăn, rồi khu quần áo, khu đồ ăn vặt, nói chung là vân vân và mây mây. Gần Tết rồi các bạn ạ, đang chuẩn bị Giáng sinh cho nên là đang có những cái quảng cáo biển như thế này rất là đẹp mắt và hấp dẫn. Em thì đi siêu thị rất là thích xem những cái đồ giảm giá tại vì giá nó sale khá là nhiều, đặc biệt là quần áo các bạn ạ. Đây, ví dụ như quần áo thì sale khoảng 70% rất là nhiều. Tuy nhiên thì đa số đồ thì cũng không có được đẹp lắm. So với cái mặt bằng ở Việt Nam thì đồ sale ở Hàn Quốc không được đẹp như Việt Nam. Ở Việt Nam mình thì sale nhiều hơn và có nhiều mẫu mã và mặt hàng hơn. Ở bên này thì hàng đa số là rất là bình dân hay là những cái hàng nó phải lâu lắm rồi họ mới sale. Còn bình thường những cái hãng mới hay là những cái hãng mà còn nổi tiếng một chút họ sale rất là ít. Vì vậy là mua hàng đôi khi cũng khá là khó khăn và giá cả rất là đắt đó. Nếu mà ra chợ mua đồ Trung Quốc thì cũng rẻ hơn, tuy nhiên thì chất lượng của nó cũng không được ok cho lắm. So với Việt Nam mình mua đồ Trung Quốc thì chắc chắn ở Hàn thì không ok rồi. Trong siêu thị này thì họ cũng có những cái cửa hàng thuốc rất là to và cũng có một cái quầy giao dịch khách hàng như thế này, chăm sóc khách hàng khá là Bây tận giờ tình. Thì chồng em đang đợi để chuyển đổi cái số điểm tích ở trong máy được người ta tặng cho và lấy cái tờ giấy tiền gọi là tiền giả ấy các bạn. Ở bên Hàn Quốc thì họ lưu hành và sử dụng tiền giá rất là nhiều để cho tiện cho cái việc thanh toán và mua hàng. Ví dụ như đây, những cái thẻ tặng quà đấy thì bây giờ sẽ được quy đổi ra tiền giả và nhà mình sẽ dùng cái số tiền đó để mua hàng ở trong cái siêu thị này. Đấy là một trong những cái ưu đãi khi mà mua một cái sản phẩm nào đó, như là các bạn mua điện thoại hay là tivi ở những cái cửa hàng điện máy thì được nhận những cái gói quà tặng. Lần này thì nhà mình đã đổi được 150.000 won từ cái phiếu quà tặng và bây giờ sẽ dùng cái số tiền này vào siêu thị để mua sắm. Và chúng ta hãy cùng đi mua sắm nào. Đầu tiên thì bây giờ vào đây là cửa hàng hoa quả. Mình thì rất thích hoa quả và siêu thị ở đây thì hoa quả rất là tươi và nhiều loại có thể lựa chọn. Ví dụ như đây là hồng khô này ở Hàn Quốc khá nổi tiếng và ngon. Và tiếp theo là dứa thì cũng khá là nhiều và đa số là nhập khẩu từ Philippines. Dứa này thì họ bọc theo gói như thế này đã gọt sẵn rồi, các bạn về chỉ ăn thôi. Một hộp này là 10.000 won, khá là tươi và rất là ngon. Có loại thì 5.000 won cắt nhỏ ra. Ở đây thì dâu tây rất là nhiều, bây giờ đang mùa nên rất là rẻ. Một lọ này thì khoảng 10.000 won, rất là tươi và ngon các bạn ạ. Đến Hàn Quốc thì ăn dâu tây và quýt
Quýt bây giờ đang ở đảo Jeju thu hoạch và bán rất là rầm rộ. Ngoài ra thì có các loại cam thì thường ở Việt Nam cũng có, tuy nhiên thì ở Hàn Quốc này cam nhập khẩu ở gọi là Mỹ rất là nhiều. Bây giờ đến cửa hàng rau. Rau ở đây thì nó khá là đa dạng và nấm thì rất là nhiều. Bây giờ Hàn Quốc lạnh, những cái loại rau xanh thì có, tuy nhiên thì nấm vẫn là một trong những cái rau mà được người ta yêu thích. Rau xanh ở đây thì đắt hơn ở chỗ mình một chút, tuy nhiên nó tươi và đa dạng hơn. Nấm này các bạn có thể vào siêu thị này nhà mình đã đi qua một lượt ngắn và xem có những cái gì cần mua, những cái đồ nào tươi và thích ăn. Đầu tiên là phải chọn một khay nấm, sau đó là đi mua một ít hoa quả, tại vì những cái hoa quả này thì để được khá là lâu, đặc biệt là quýt này có thể ăn được vòng nửa tháng cũng không bị hỏng. Và quýt này thì rất là ngọt các bạn ạ, tuyệt vời, chua chua rốt rốt, để lại được lâu nữa, nên là một thùng quýt cũng cộng với lại mua thêm dâu tây. Em thì thích ăn dâu tây và lâu lâu thì mới được đi chợ này một lần, cho nên là phải tận dụng mua các bạn ạ. Chồng em thì cứ chê đắt và không cho mua, tuy nhiên thì lâu lắm mới được đi một lần, nên là chồng cũng chiều vợ, thích mua cái gì thì cứ nhặt, cũng đỡ và cảm giảm rất là nhiều. Và sau khi mua xong hoa quả thì sang mua rau. Ở đây thì có củ cải rất là to và nhìn tuyệt vời. Mua một củ này về thì thường cho vào nấu canh ấy, ninh ra cái nước dùng nó rất là ngọt. Ở Hàn Quốc thì họ ăn củ cải rất là nhiều, vì vậy củ cải được ưa chuộng, và một củ này thì giá là 1.600 mấy won. Khi mà mua củ cải các bạn nhớ phải chọn kỹ xem đầu xem đuôi, xem là có bị khô ở trong không, có bị thối ở chỗ nào không, bị nứt ở chỗ nào không, tại vì cái này củ này nó cũng dễ nhanh bị hỏng. Củ cải này thì một cái mình không thể ăn được hết ngay, cho nên là mua về để ăn dần, được lâu khoảng 10 đến 15 ngày thoải mái. 바나나? 바나나. 예쁘게 보이네. Và đây là cái cách bố trí của cái nơi bán hoa quả của một số cái nước như là Việt Nam và Philippines. Đu đủ ở đây 5.000 won một quả nhỏ xíu như thế này các bạn ạ. Mình thì muốn mua ăn nhưng mà thấy tiếc tiền quá nên là cũng chẳng ăn. Đu đủ thì không phải là một cái thực phẩm mà mình yêu thích. Ở Hà Nội thì là một đất trồng đu đủ, cho nên là đất ở Hà Nội trồng đu đủ rất là ngọt, và đu đủ họ ươm giống, họ lai rất là ngon các bạn. Thăng long ở đây nhìn thì cũng khá là ngon, tuy nhiên thì 4.000 won một quả nhỏ xíu như thế này, nên là mình cũng tiếc tiền không có dám ăn, cũng không có dám mua đâu các bạn. Ở đây thì có cả dừa này cũng 4.000 won một quả. Không phải là nó quá là đắt mà mình không mua, mà mua nó cũng không có ngon. Các bạn ở Việt Nam thì ăn thấy rồi biết rồi đấy, cái vị ở Việt Nam mình nó rất là tươi, nó rất là ngon, trời ơi ăn nó đậm đà làm sao. Nhưng mà bên này ấy, đồ nó không có như vậy. Ăn thì nó cũng gọi là có cái vị gọi là dứa thì có vị dứa, Thăng Long có vị Thăng Long, nhưng mà nó không có ngon. Vì vậy là mua dù tốn tiền mà ăn nó cũng không ngon, nên đôi lúc là cũng thấy tức lắm. Chỉ có chuối thì mua nó giá vừa hợp lý, ăn nó lại khá là vị giống và nó rất là tươi, nó chín cũng rất là thơm và ngọt. Vì vậy là em thì thường hay mua chuối ăn hơn so với các loại quả khác. Và bây giờ sang thiên đường bim bim. Bim bim ở Việt Nam mình thấy ngon hơn, hay là tại vị nó phù hợp với người Việt Nam hơn. Bim bim bên Hàn Quốc em ăn thấy nó ngọt thì quá là ngọt, mà mặn thì lại quá là mặn. Thực ra thì ăn cho nó vui chứ nó cũng không có ngon vị như là bim bim ở Việt Nam mình. Và đôi khi thì có những cái loại bim bim rất là nhạt nhẽo đấy. Vì vậy thỉnh thoảng đi siêu thị thì em cũng hay mua những cái loại bim bim mới để ăn thử xem có loại nào hợp, loại nào ngon. Thường thì ở siêu thị này các cái loại bim bim nó cũng đa dạng và nó ngon hơn. Siêu thị gần nhà em thì nó ít loại và thường thì ăn hết rồi, ăn hết một lượt rồi cũng không thấy nó ngon lắm. Sang bên này thì chọn bim bim tuyệt vời, nó rất là đa dạng các bạn ạ, gọi là trẻ con sang đây chắc là thích lắm. Kẹo bánh cũng rất là nhiều. 이거 맛있을까? 맛있을까 봐 이거. 맛없어? 먹어봤어? 에휴 오빠 모르지. 다 먹어봤어. 진짜? 창크레 하나 좀 사봐 이거. 이거? 스티커. 이거요? 맛없어. 나 그거 좋아하지 않아. 나 이거 좋아해. 이거 좋아. 맛있을까봐. 맛없어. 너무 비싸. 4,000, 5,000, 15개. 이거 맛있을까봐 여보. 봐봐. Em với chồng em mà đi chợ thì đôi khi là cũng hay cãi nhau về cái khoản mua hàng lắm.
Chồng em thì cứ chê là đắt này, cái này tốn tiền này, cái này không mua. Rồi là vị thì đôi khi cũng không có hợp nhau. Em thì thích ăn cái A nhưng chồng thì chỉ thích cái B. Vì vậy là đôi lúc là cũng hay cãi nhau. Đi một lượt thì thấy cái gì hay thì mình cần mình lại mua. Ví dụ như mì này, nhà em đây là mì kiểu mì Hàn Quốc. Những cái loại mì này nấu trong cái thời gian rất là lâu nó mới chín các bạn. Nó không giống như mì Việt Nam mình thả vào nước sôi thì phải nấu nhanh, vớt nhanh ra thì không phải nó mềm, nó nhũn. Ở bên này thì em chả hiểu nó làm theo cái công nghệ gì nhưng mà nấu phải đến hàng 3-4 phút thì nó mới chín. Trời ơi, đun cực kỳ lâu. Tuy nhiên thì thỉnh thoảng vẫn phải mua về nấu tại chồng thích ăn. Em thì cứ hay nhiều khi chiều chồng, cứ nghĩ chồng thích ăn món gì là mua về nấu cho chồng ăn. Mì ở đây cũng rất đa dạng, có cả nhiều loại mì nhập khẩu từ một số những nước khác như Thái Lan và Việt Nam. nè, 이거 뭐지? 불떡면, 뚝불면 엄청 매운 거. 엄청 매워요? 먹지도 못해 나. 진짜? 그래. Mì hộp như thế này cũng là một trong những cái xu thế hiện nay giới trẻ rất là yêu thích, tại vì hay chơi đêm, ngủ đêm rồi chơi game đó. Đây là một số những cái loại mì không cay, vì vậy em sẽ chọn một gói mua về nấu ăn cho nó đỡ cay nào. Ở các nước càng phát triển thì những cái sản phẩm như đồ hộp, những cái đồ đóng gói càng phổ biến và được phát triển rộng rãi. Đặc biệt ở đây thì các loại cá hộp, thịt hộp cũng rất là nhiều. Ở Việt Nam mình thì họ ưa chuộng những cái đồ tự nhiên, mua đồ tươi sống về nấu ăn để cho đảm bảo sức khỏe tốt hơn. Tuy nhiên bên này thì họ cũng rất là ưa dùng những cái hàng gọi là có sẵn hay là đồ ăn nhanh. Và đây là cà phê. Cà phê thì Việt Nam mình cũng có bán ở đây khá là nhiều như G7 này, rồi cà phê Trung Nguyên. Tuy nhiên thì vì cái lượng cà phê ở Việt Nam, caffeine nó khá là cao, nó dễ mất ngủ, cho nên là nhiều người Hàn họ cũng chỉ thích cái hương vị thôi, chứ còn uống và mất ngủ họ cũng ít khi lựa chọn. Chồng mình bây giờ đang lựa chọn mua một gói cà phê để khi mà đi dạy thì có thể thưởng thức tại văn phòng. Và ở siêu thị E-Mart này thì em thích bánh mì ở đây các bạn. Bánh mì họ làm rất là đa dạng kiểu dáng và nhìn có vẻ bắt mắt và ngon. Đến đây thì đến mua một hộp bánh mì về để ăn sáng cùng với một cốc sữa cũng rất là tuyệt vời. Gói một hộp như thế này khoảng 8.000 won đến 9.000 won. Pizza họ bán cũng rất là nhiều. Cái cách mà họ làm bánh mì nhìn cũng khá là tươi mới và khá là thân thiện. Đó, ôi, nhìn đã thấy đói rồi. Muốn ăn bánh mì quá đi. Bánh mì ở đây thì giá cũng khoảng 1.800-2.000 won một cái. Cái nào đắt thì khoảng 4-5.000. Vì vậy hôm nay em đã chọn một vài cái bánh mì em thích. Nói chung là được một ngày thỏa thích mua hàng và rất là tuyệt vời. Ở Hàn Quốc thì những giới trẻ bây giờ ít khi nấu ăn, vì vậy họ cũng rất hay mua những cái đồ nấu sẵn và mang về nhà thưởng thức. Ví dụ như đây thì họ chiên sẵn này, rồi bán đồ ăn kèm, những cái loại rau chế biến sẵn, đóng hộp lại và để ở trong những cái siêu thị bán rất là nhiều. Hiện nay hình thức gia đình sống một người hay là sống có 2 người thôi rất là phổ biến tại Hàn Quốc. Những cái loại thực phẩm gói nhỏ như thế này càng ngày càng phát triển và phổ biến hơn. Rau, thịt rồi đủ các loại chế biến thực phẩm thì đều phục vụ sẵn sàng cho người tiêu dùng. 카스? 카스 좋지. 카스 괜찮아. 하나도 괜찮고. 이거 하나. 이거 하나 사놓고 이거 하나 두개 사. 이거. 이거 하나 사. 이거 하나 사. 그런데 자리 좀 치워줘. 거기 나. 어디? 가까이. 어떻게 이거지? 이거. 이거. 이렇게. Sau khi mua đồ ăn và những cái thực phẩm cần thiết ở tầng 1 thì bây giờ chúng ta hãy cùng lên tầng 2 để mua những cái vật phẩm như là quần áo, giày dép hay là mỹ phẩm. Leo cầu như thế này, cứ đi và đi. Ở mỗi tầng thì bán đồ khác nhau, như tầng 2 này thì bán rất là nhiều cái đồ quần áo và giày dép. Các bạn có thể thỏa sức đi mua hàng những cái vật phẩm đặc biệt là phụ nữ của mình. Mỹ phẩm và quần áo các bạn ơi. Em thì cứ hay lên đây mua mỹ phẩm giảm giá, quần áo giảm giá, và ở trong này thì đặc biệt có bán rất là nhiều cây cối, hoa lá hay là đồ chơi trẻ em. Những cái cây như này, như cây phát tài này thì giá cũng khoảng 4-50 ngàn won một cây. Cây cối thì khá là đắt đỏ nên em cũng ít khi mua cây lắm. Như các bạn thấy, giày dép và quần áo nốt ở trong Hàn Quốc
siêu thị này rất là đắt, vì vậy là cứ 20.000 rồi 10.000 một cái quần này. Ở Việt Nam mình thì mua trong siêu thị giá nó rẻ hơn và chất lượng có lẽ là cũng đẹp. Vì vậy bạn nào mà mua đồ lót thì nên mua ở Việt Nam mang sang nhé. Dùng vừa chất lượng lại còn đỡ được bao nhiêu là tiền. Quần áo ở đây thì phong cách nó hơi quý bà một chút, tại vì đa số là đồ công sở. Vợ chồng em thì cũng lượn vài vòng để xem có cái nào phù hợp hay không. Tuy nhiên thì cũng không có mua quần áo nhiều. Sau 2-3 tiếng mua sắm chăm chỉ thì bây giờ vợ chồng em đã ra tính tiền được rồi đây. Các bạn thử dự đoán xem là một thùng đồ như thế này thì giá khoảng bao nhiêu tiền ạ? Tổng mất khoảng 150.000 won. Đó. Và tính thanh toán thì ở đây phải mua túi để đựng, chứ không có họ cho túi để mang về. Các bạn cũng có thể lựa chọn là lên tìm cái thùng giấy và xếp vào. Tuy nhiên thì cái phương thức đấy nó cũng hơi cồng kềnh và bưng ra ngoài nó hơi khó khăn, nặng lắm. Nhà em mua nào là bia này, rồi củ cải, rồi là cả quýt. Ôi trời ơi, rất là nhiều thứ, nhìn đã thấy tí nữa phải vác mỏi tay. Chồng em thì thỉnh thoảng cũng hay chiều vợ, nói là vợ ơi em cứ nghỉ ngơi đi, còn cái việc như thế này thì để anh làm cho. Tất cả mọi thứ thanh toán hay làm cái gì thì đều chồng em làm hết. Cũng khá là dễ thương và rất là chăm chỉ. Sau khi thanh toán ra ngoài thì đây một dãy bán mỹ phẩm các bạn ạ. Bây giờ đang cuối năm họ sale cũng rất là nhiều, có nhiều sản phẩm sale đến 70%. Đây là một lọ sữa rửa mặt rất là tuyệt vời, 26.000 won. Lọ này thì bây giờ em đang dùng một lọ gần giống như thế này và thấy nó mịn ra, nó rất là thích các bạn. Có điều là nó không có sale và hơi đắt một chút. Đây là của hãng Tommy. Bạn nào cần mua mỹ phẩm gì thì nhớ liên lạc với mình để mình tìm cho nhé. Rất là nhiều mỹ phẩm ở đây có thể dùng và cải thiện làn da của bạn. Ngoài ra thì có cả son, rồi là những cái đồ trang điểm hay là mặt nạ, rất là nhiều những sản phẩm tốt và cũng đang được sale rất là nhiều. Và bây giờ vợ chồng em chuẩn bị ra về rồi đây, đã lên đến tầng 5 các bạn ạ. Sau 3 tiếng đi siêu thị thì bây giờ đã xong và chuẩn bị ra về. Wow, bây giờ ngoài trời đã tối rồi và rất là lạnh do có tuyết, cho nên là ban đêm nhiệt độ xuống rất là nhanh. Rồi ra đến nơi chỗ đỗ xe mà có nhiều tuyết quá nên là không thể ra đuôi xe cho đồ lên được, phải lùi xe lên một chút các bạn ạ. Và bây giờ thì cái túi này thì nhà em đã mua ở trong siêu thị. Một cái túi này giá khoảng 1.200 won, khá là đắt, túi 75 lít. Đấy, khá là to. Và ở Hàn Quốc khi mà vứt rác thì cần phải cho vào trong túi này. Mua túi sau đó bỏ rác vào để vứt, chứ không thể vứt rác bừa bãi được. Vứt rác bừa bãi thì có thể bị phạt từ 30.000 won cho tới 500.000 won. Và bây giờ mỗi đồ đạc này thì đều phải cho vào trong túi. Oppa 이거 하나 이거 có nói bây giờ mang hết đồ rồi mà chồng em không cho về các bạn, đã bắt ngồi đây đợi pizza. Đi mua cái pizza ở trong siêu thị ấy, giá được 14.000 won một cái. Nói là nó rẻ. Không đi mua pizza ở ngoài, pizza ngoài thì ăn đắt hơn một chút. Cứ muốn đợi thôi. Và bây giờ mới có 5 giờ 15 phút, bắt đợi đến hẳn 50 phút. Ngồi đây 50 phút đợi để lấy pizza thì có chết tôi không chứ chồng của tôi ơi. Chồng em đã đi mua pizza về rồi đây. Vào đây ngồi ăn. Vào đây ngồi ăn chồng ơi. Ui to thế. 13.500 won. Rẻ vậy. Ôi mẹ ơi, một cái pizza rất là to. Oppa, giờ đâu một cỏ. Pizza open, mở ra xem nào. Pizza thì phải ăn ngay nó mới ngon. Cẩn thận nha chồng. Cẩn thận. 여기도 있어. 여기 다. Nó đóng hết mấy vòng. Ôi trời ơi, ở siêu thị này họ bán pizza để mang về nhà. To vật vã mà không nhìn thấy gì quá chồng ơi. Hay. Pizza xúc xích này, thịt này rất là nóng. Bây giờ đang nóng rất là ngon. Tuyệt vời. Ngon quá đi, đang ngồi trong xe các bạn ạ. Ôi trời ơi, to vật vã luôn. Cái bánh pizza này. Oh my god. Mà con. 오빠 불 없어? 불. 그래 불 켜. 맛있어요. 맛있어. 피자 너무 커. 먹어봐. 나도 먹어. 나도 먹어. Ăn thử cái cho nó. Nhìn có vẻ ngon lắm. Và đây sau khi pizza chồng mang về thì bắt đầu chuẩn bị ăn trong xe các bạn. Lấy cho em một miếng. Lấy cho em một miếng. Các bạn, 조심. Nhìn có vẻ ngon đấy. Đó cho.
Ôi, nhìn pizza này cũng nóng, nó đang nóng. 와, 너무 커. 괜찮냐? 맛있어. Và đầu tiên này trộn lên xem bên dưới có cái gì nhé. Đầu tiên là tiết. Đấy, tiết này là tiết bò cùng với một ít rau. Này là rau cải thảo mà họ phơi khô ấy, sau đó là họ cho vào nấu canh. Đấy, tiết thì rất là to. Lâu lắm rồi, lâu lâu lại đến đây ăn một bữa này cũng được, thấy khá là ngon và hấp dẫn. Và sau khi đi siêu thị xong, ăn xong một miếng pizza thì vợ chồng em vẫn chưa thấy no. Chỉ ăn một miếng thôi, tại vì ăn được hết cái pizza đấy, ăn nó rất là khô. Ra đây ăn một bát canh tiết cho nó ngọt miệng, và ăn tiết thì bổ tiết. Và đây là tiết bò các bạn nhé. Món này thì nói chung là ăn nó có hơi mùi tiết một chút này. Bạn nào mà không ăn được mùi thì chắc không ăn được đâu. Và tiết thì không biết ăn tiết có bổ tiết không, nhưng mà lâu lâu ăn một bữa cũng rất là ngon. Hôm nay thì đã chia sẻ đến các bạn một ngày đi siêu thị của vợ chồng em tại Imart. Chúc cả nhà một buổi tối vui vẻ, nhớ đăng ký kênh và like video giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.